Chẳng biết sao hôm nay Cao Lãnh mưa tả tơi thế này. Mưa từ 6 giờ sáng đến gần 10 giờ trưa mà vẫn không ngớt hạt. Ngồi uống cà phê trong quán quen ven đường, nhìn từng hạt mưa rơi mà lòng rối bời trăm mối. Lo cho những người bán rong lặng lẽ bên kia vỉa hè, đang trùm áo mưa từ sáng đến giờ, chưa bán được gói xôi, củ khoai, trái bắp, ổ bánh mì. Lo cho mấy ông, bà cụ, mấy nhóc trùm áo mưa, run rẩy lầm lũi trên con phố vắng người, mong bán được vài tờ vé số. Lo cho những hàng quán ngày thường đã thưa khách, lại càng vắng hơn. Mưa ở miền Tây thì mùa nào cũng có. Mưa cho mát trời mát đất, mưa cho cây cối trên đồng xanh tốt, đơm hoa kết trái, mưa cho những dòng sông đong đầy nước, cho con cá bơi gượt nguồn tìm nơi đẻ trứng. Mưa gột rửa những u buồn, muộn phiền lo lắng trong cuộc sống của người dân nơi đây. Nhưng thú thật thì mưa buồn, buồn lắm. Cái cồn cào nhất chính là hình ảnh cơ quan cũ, im lìm chịu trận trong cơn giận của trời. Tôi đã quá quen cảnh mưa tầm tã như thế này. Những lúc ấy, Cao Lãnh vẫn nhộn nhịp, vẫn tràn đầy sức sống, và cơ quan tôi cũng vậy. Mọi người vẫn thực hiện công việc của mình trong sự chở che và bảo vệ của tường vách, của cửa kiếng, của mái che vững chãi, trong cái gọi là cơ quan. Nhưng giờ thì sao? Nó im lìm, chịu trận, run rẩy, sợ hãi, không còn một chút dũng khí, vì chẳng còn ai bên nó ngoài người bảo vệ già nua. Không thể để cái quặng thắt gặm nhấm mãi. Tôi mặc áo mưa và đi xe máy lên cơ quan. Chí ít cũng bớt nhớ và cũng góp chút dũng khí cho ông bảo vệ già. Mưa, trời vẫn cứ mưa trắng đường vắng xe, không bóng người. Bên kia, gần dấp cầu Kinh Cục quen thuộc, chiếc xe bánh mì nhỏ cùng hai cô gái, ngày nào vẫn cười cười, nói, luôn tay bán cho khách hàng những ổ bánh mì xinh xinh, những hộp cơm, hộp bún ngon bổ rẻ, giờ đang co ro trong cây dù trùm ni lông kín mít như một cây nấm khổng lồ. Tràng ơi, anh Thanh, mưa dày mà đi đâu vậy Tràng? Sao lâu quá không thấy ghé tụi em? Họ hỏi không chừa thời gian cho tôi trả lời. Giờ thì rảnh quá mà, mưa dày có ai mua đâu mà lu bu. Đâu phải như cách đây vài tháng, cứ đến gần 8 giờ 30 sáng là tủ đồ của họ hết trơn. Khách quen chạy ngay chưa kịp hỏi thì họ thò đầu ra tươi cười. Em hết rồi anh ơi. Đi hết rồi, vé số còn ế mà. Chỉ còn phòng ốc là không dời đi thôi. Đâu ai khùng chạy từ Mỹ Tho về cầu Kinh Cục mua ổ bánh mì. Mưa buồn, những câu hỏi cũng buồn, nhưng ấm lòng. Bất chợt một câu nói còn lạnh hơn cả cơn mưa. Anh Thanh giờ già quá Tràng luôn, mới có mấy tháng mà khác quá. Con người lạ lắm, tai lúc nào cũng muốn nghe lời khen, mắt lúc nào cũng muốn nhìn cái đẹp, miệng lúc nào cũng muốn ăn cái ngon. Người ta thích nghe, hồi trước anh đẹp trai hơn bây giờ. Không ai muốn nghe, bây giờ anh già hơn hồi trước. Thế đấy, nếu tai bớt thích nghe lời khen, mắt ít thích nhìn cái đẹp, miệng ít thích ăn cái ngon, thì lòng ta cũng sẽ nhẹ hơn. Già thì sao? Thì già rồi sẽ không còn cơ hội đi làm nữa, sẽ lùi về phía sau cánh gà, nhường sân khấu cho lớp trẻ. Về vườn đuổi gà, khá hơn thì vui thú điền viên. Cái này thì gà tôi còn không có để đuổi, nói gì có tiền mua đất vườn để mà vui thú. Giữ cháu cho con, cái này thì hên xui. Già rồi thì chân chậm mắt mờ, trên bảo dưới không nghe, ví như muốn qua nhà bạn già uống ly trà, kể vài kỷ niệm, nhưng cái đầu gối nó kêu cục cục phản đối. Răng cỏ ba xí ba tú muốn xước mía, ăn ô môi ư, xưa rồi diễm. Nhưng bù lại tuổi già có nhiều thứ lắm, như nhiều bệnh, nhiều càm ràm, nhiều đêm không ngủ được, có nhiều thời gian rảnh và quan trọng nhất là nhiều ký ức. Cái đó không bao giờ mua được bằng tiền. Chẳng biết chia tay hai cô bé bán bánh mì khi nào mà giờ tôi đang đứng trước cổng cơ quan cũ. Cái cổng tự động hiện đại mới lắp chưa lâu, giờ im lìm, rỉ sét bám đầy. Con số trên màn hình đứng chết dí ở một ngày giờ xa xăm nào đó. Tôi dựng xe vào nhà để xe bong tróc, máy tôn lũng lỗ chỗ, mưa theo đó động thành vũng. Tất cả đi dần vào hoang phế. Điện cắt, nước cắt, tất nhiên internet cũng không còn. Hồn cốt đã mất, thân xác chỉ chờ ngày thối rữa thôi.
Mấy chậu kiểng ngày nào nước trong xanh, cá tung tăng bơi lội, sen nở bông trắng, bông tím khắp nơi, giờ như cánh đồng vào mùa khô kiệt. Vườn rau, cây thuốc đoàn thanh niên như đám cỏ hoang. Ôi, thời gian! Tôi xách đựng xô nước từ góc phòng bảo vệ, nơi duy nhất còn sự sống, điện, nước, internet, mong tìm chút hy vọng mỏng manh cho những con cá bảy màu đang vẫy vùng trong tuyệt vọng, cho những cây kiểng, cây thuốc khô héo chờ thăng thiên. Có mỗi ống nước túi cây cũng bị lấy đi rồi, mày xách giày biết chừng nào đầy Thanh ơi. Tôi lặng lẽ, cho dù hai cái que chân phải chống đỡ cái thân hình ụt ịch. Từng xô, trái tim tôi mách bảo, hãy xem như mì bị Diêm Vương trừng phạt xách nước đổ vào lu bằng 2 vỏ trứng vì đã từng ăn hột vịt lộn khi còn ở Dương Giang. Tuyệt vời thay, dù thở hổn hển, nhưng chậu sen trước cửa phòng đã đầy, nước lại trong xanh, cá lại tung tăng và hy vọng sen lại nở hoa. Vườn hoang giờ đã có vài tia nắng chiếu vào. Bạn có bất ngờ không khi tôi nhìn thấy 2 chùm cốc thái như cười và cảm ơn? Những trái cốc nho nhỏ queo quắt vì thiếu nước, thiếu phân và thiếu cả ánh sáng mặt trời vì những tầng bìm bìm, dây dát đè đầu cưỡi cổ. Tôi thu hoạch được vài trái ớt hiểm chim ỉa, chụp được vài bức hình của những bông hoa dại, bông thuốc nam, đơn sơ nhưng đẹp lạ. Tôi không còn chìa khóa để vào phòng sau khi hoàn tất công việc như một người làm vườn thực thụ, không một ly nước trà khề khà tán gẫu cùng đồng nghiệp như trước đây. Tôi ngồi dưới tàn cây trứng cá, vắng lặng, tiếng con chim nhỏ xíu lạc lõi nhảy nhót trên chòm cây trứng cá, thi thoảng vô tư hót. Nhân quả chăng, chính cây trứng cá này được tôi bảo vệ khi ông chánh văn phòng đòi đốn. Để cho mát xếp, sau này đặt cái bàn làm vài ly cũng êm mà. Chuyện của ngày hôm qua chính là ký ức của ngày hôm nay. Đâu xa xôi gì, đâu lớn lao gì. Chỉ là một cơn mưa, một lời chào, một vài xô nước, tiếng chim hót và tàn trứng cá che cái nắng trưa hè. Cao Lãnh ngày tháng 5 năm 2026.